bình thường có đứt đâu. Còn là khí ép áp con này vẫn đóng van. Gì vậy? Van vẫn tự đóng. Em dựa vào đây này. Dựa đây luôn. Hả? À còn một vải. Cái dựa đấy, thế. Tủ điện. Check máy cho khách. Báo cáo các bác, con này đi về máy Hải Lam nhá. Em về máy Hải Lam em ở. Con bố vải. Con này là đĩa nó bé có sợ. Thợ cơ khí như em không chuyên cắt lốp em vẫn hơi vất vả tí. Còn lốp to người nếu vẫn được. Giấy ba đi được rồi. Còn hơn cả thái thịt. Con này vẫn nằm đóng nguyên. Khi bị ép áp ấy vẫn bị, tôi không tránh được, chịu rồi. Đây này. Đấy. Con là bố vải. Con này vừa em cắt bố sắt. Đây bố sắt đây. Phanh thép.